Top 10 loài hoa đẹp nhất vào mùa thu. Mùa thu với tiết trời se lạnh là khoảng thời gian lãng mạn nhất trong năm. Sự lãng mạn ấy được thể hiện bằng những đóa hoa xinh đẹp khoe sắc trong trời thu dịu dàng. Hãy cùng Lina's Blog ngắm 10 loài hoa đẹp nhất khoe sắc vào mùa thu trong video sau đây nhé. 1. Hoa sữa. Mùa thu Hà Nội có hoa gì? Đây là loài hoa quá đỗi quen thuộc nơi phố phường cổ kính tại thủ đô. Mùi hương lan tỏa từng con đường, từng ngóc ngách. Đó là hoa sữa. Cây hoa sữa được trồng khắp các con đường trên các tuyến phố Hà Nội. Những bông hoa nhỏ nhắn kết thành từng chùm lớn tỏa hương ngào ngạt đặc biệt. 2. Hoa cúc vàng. Ánh mặt trời rực rỡ của mùa hè như được tụ lại trong một đóa hoa cúc mùa thu đẹp. Hoa cúc vàng mang ánh nắng vàng còn sót lại của mùa hè, sưởi ấm cho mùa thu se lạnh, làm sáng bừng góc không gian buồn của mùa thu. Tuy được trồng quanh năm, nhưng cúc vàng là hoa đẹp đặc trưng của mùa thu. 3. Hoa dã quỳ. Mùa thu Đà Lạt có gì? Đó chính là hoa dã quỳ. Loài hoa gần như trở thành biểu tượng của thành phố ngàn hoa. Dã quỳ hoang dại và mạnh mẽ. Chúng mọc dại ở khắp nơi, khắp các cung đường của Đà Lạt, kể cả những đường hoang vắng nhất, hiểm trở nhất. Như những mặt trời rực rỡ, hoa dã quỳ tỏa sáng giữa cao nguyên Đà Lạt, sưởi ấm không khí lạnh lẽo vốn có của nơi rừng núi hùng vĩ. 4. Hoa cúc họa mi. Những đóa cúc họa mi mùa thu trắng nhụy vàng nhỏ nhắn nhưng có sức hút không hề nhỏ. Không vì những trào lưu mà loài hoa này trở nên đặc biệt. Chúng đặc biệt vì vẻ đẹp tinh khôi đáng yêu làm say lòng biết bao nhiêu người ngắm nhìn. Mang vẻ đẹp xinh xắn nhẹ nhàng khiến tâm trạng con người trở nên vui vẻ, trẻ trung trong cái man mác buồn của mùa thu. 5. Hoa thạch thảo. Mang sắc tím của mùa thu lãng mạn, hoa đặc trưng của mùa thu đó là hoa thạch thảo. Sắc tím xanh dịu dàng, trầm lắng của hoa thạch thảo nở rộ khi các loài hoa khác đã lụi tàn vì khí trời se lạnh của mùa thu. 6. Hoa hồng vàng. Dường như những loài hoa có màu vàng khá được ưa chuộng vào mùa thu, do có màu sắc tương phản với khung cảnh có phần tiêu điều của mùa thu. Hoa hồng, nữ hoàng của loài hoa với sắc vàng nổi bật. Mùa thu trồng hoa gì thì đẹp, hoa hồng vàng vừa dễ trồng, lại vừa cho hoa cực đẹp phải không nào? 7. Hoa cải trắng. Những cánh đồng hoa cải trắng nên thơ, trải dài ngút tầm mắt tại những khu vực vùng cao Bắc Bộ như ở Mộc Châu, Sơn La. Đây là giống hoa mùa thu cực đẹp, được các bạn trẻ yêu thích tìm đến check-in. 8. Hoa hải đường. Sự thanh lịch, nền nã, hoa hải đường là sự lựa chọn tuyệt vời cho khu vườn nhà bạn tăng thêm sự rực rỡ. Với dáng vẻ mềm mại, mong manh, thu hải đường rất được ưa chuộng, trồng hoặc mua. Hoa hải đường là xu hướng hoa tươi mùa thu hiện nay. 9. Hoa dạ yến thảo. Là giống hoa mùa thu dễ trồng, sinh trưởng mạnh. Hoa dạ yến thảo xinh tươi như cánh bướm rực rỡ mà mong manh. Một chậu hoa dạ yến thảo ngoài sân hay ban công giúp ngày mới của bạn trở nên thư thái hơn. 10. Hoa pang xê. Hoa mùa thu đẹp. Hoa pang xê với những màu sắc và hoa văn đa dạng, đẹp lộng lẫy trong tiết thu se lạnh. Loài hoa này không chịu được nhiệt độ cao, chỉ sinh trưởng nơi khí hậu ôn hòa như Đà Lạt và những nơi mát mẻ khác. Trên đây là 10 loại hoa thật đẹp khoe sắc vào mùa thu. Xin mời các bạn thưởng thức. Nếu thấy video hay, xin hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ các video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.